Ở độ cao 30 mét tính từ mặt đất, loài đại bàng HP săn mồi trên những tán cây. Những con mồi có cùng kích thước, thậm chí còn lớn hơn cả con chim. Nguồn thức ăn chủ yếu của loài khỉ là hoa quả. Cuộc sống của chúng diễn ra trên những nhánh cây. Khỉ có cấu tạo mắt ở phía trước. Điều đó giúp chúng đánh giá khoảng cách giữa các cành cây chính xác hơn khi di chuyển. Nhưng cũng có bất lợi là khiến chúng không thể quan sát thật tốt từ hai bên. Những con đại bàng hắc phi hung dữ sở hữu bộ vuốt sắc lẹm dài hơn 10 cm, cùng sải cánh rộng hơn 2 mét. Khả năng tấn công từ trên không của chúng là vô cùng ghê gớm. Giấu mình sau tán lá rậm, chú khỉ này sẽ tránh khỏi tầm săn mồi của những con chim. Nhưng chỉ cần một chút sơ hở, chú ta sẽ trở thành một con mồi yếu ớt. Đại bàng Harpy có thể dễ dàng tha được những con mồi với cân nặng bằng với một con khỉ trưởng thành. Con đại bàng mái này cần rất nhiều sức lực. Bởi việc chăm sóc con non rất vất vả. Những con chim non cần nhiều thức ăn và sự che chở từ chim bố mẹ. Chim bố mẹ sẽ chăm sóc chúng trong vòng 2 năm. Những con chim bố mẹ thường xuyên mang về cho chúng những con khỉ hoặc con lười. Sau 1 năm, những chú đại bàng Harpy con sẽ trưởng thành. Chúng cần phải rèn luyện cho đôi cánh của mình được cứng cáp. Và cả cách để phục kích con mồi. Những con khỉ khá thông minh và rất khó để tấn công chúng một cách bất ngờ. Vì vậy, chú đại bàng con quyết định sẽ thử sức với một con mồi trông có vẻ dễ dàng hơn. Một con lười 3 ngón. Nó là con mồi chậm chạp nhất trong khu rừng. Đối mặt với loài chim săn mồi dữ tợn, chắc hẳn chú lười sẽ dễ dàng trở thành một miếng mồi ngon. Nhưng đừng tưởng, loài lười cũng biết tấn công đấy nhé. Chú đại bàng Harpy non sẽ phải nhớ kỹ bài học này.
Mọi thứ không phải lúc nào cũng được như ý muốn. Chú chim mới lớn còn cả một chặng đường dài phía trước để trưởng thành, sống trên lãnh thổ của chim bố mẹ. Chú đại bàng non rồi sẽ phải tự tìm kiếm nguồn thức ăn cho riêng nó. Nếu không, chim bố mẹ sẽ phải giết nó để nhường chỗ cho lứa chim non tiếp theo. Nó phải tự thích nghi để tồn tại, bởi cuộc sống ở đây sẽ không khoan nhượng với bất kỳ ai.